Chào mừng các bạn đến với kênh kiến thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Coronavirus là nhóm các loài virus thuộc phân họ Coronavirini trong họ Coronaviridae của bộ Nidovirale. Coronavirus là virus có hệ gen an dương sợi đơn kèm nucleocapsid đối xứng xoắn ốc. Bộ gen của coronavirus lớn khoảng từ 26 đến 32 kilobase. Hình ảnh dưới kính hiển vi điện tử của chúng có một bành tạo bởi các protein bề mặt giống như vương miện, bởi vậy chúng có tên gọi coronavirus. Nhóm coronavirus có thể gây bệnh ở người và nhiều loài động vật. Ở người chúng thường gây ra các triệu chứng cảm lạnh thông thường, nhiễm trùng mũi, xoang hoặc cổ họng và lây lan qua hắt hơi, ho. Tuy nhiên, một số biến chủng có thể dẫn đến các bệnh lý nghiêm trọng hoặc tử vong. Cấu trúc virus, coronavirus có hình cầu với đường kính khoảng 125 nanomet. Đặc điểm nổi bật nhất của coronavirus, các protein bề mặt lồi ra thành các gai. Bên trong vỏ của virion là nucleocapsid sợi đơn dương đối xứng xoắn ốc. Các hạt virus coronavirus chứa 4 protein cấu trúc chính. Đây là các protein spike S, màng M, vỏ E và nucleocapsid N, tất cả đều được mã hóa trong đầu 3 của bộ gen virus. Protein S có trọng lượng khoảng 150 kDa, đa số gồm hai tiểu phần S1 hình cầu ở đầu và S2 là phần cuống, tạo nên cấu trúc gai đặc biệt trên bề mặt của virus và có vai trò trung gian gắn vào thụ thể chủ của tế bào vật chủ. Protein M là protein cấu trúc chính của màng virus khiến virion có hình cầu. Protein E 8 đến 12 kDa nằm trên vỏ virus và có vai trò chính trong việc lắp ráp và giải phóng virus. Protein N tồn tại trong nucleocapsid và có vai trò liên kết bộ gen virus thành cấu trúc kiểu chuỗi hạt để đóng gói bộ gen thành các hạt virus. Ngoài 4 protein chính trên, còn có protein phi cấu trúc hemagglutininase he có vai trò tăng cường sự xâm nhập của virus qua trung gian protein S và giúp virus xâm nhập vào tế bào niêm mạc. Các protein phi cấu trúc khác có vai trò trong đảm bảo các hoạt động của virus. Hệ sinh thái coronavirus. Coronavirus được phân loại thành 3 nhóm. Nhóm Y bao gồm các mầm bệnh động vật, nhóm 2 bao gồm các virus gây bệnh ở súc vật nuôi và các coronavirus ở người liên quan đến hô hấp, và nhóm 3 bao gồm các coronavirus gia cầm. Trong một phân loại khác, có 4 nhóm alpha, beta, delta và gamma. Nhóm alpha chủ yếu ở dơi và các virus PEDV, TGEV gây tiêu chảy ở lợn, FIPV gây viêm cúc mạc ở mèo và các chủng SCOV229E và HCOLN63 gây cảm lạnh ở người. Nhóm beta có các virus gây bệnh ở dơi, viêm gan ở chuột, các virus SARS được cho là từ dơi và MERS-CoV được cho là từ dơi và lạc đà truyền sang người. Các virus HCOV043 và HCOVSQ1 gây cảm lạnh ở người cũng thuộc nhóm này. Nhóm delta có virus gây bệnh tăng plasmocyle đuôi gai. Nhóm gamma có các virus gây bệnh ở bò, chuột, gà và một số gia súc khác. Ngoài các coronavirus phổ biến trên, người ta cũng phát hiện các chủng coronavirus mới như SW ở cá voi hay các Mesorniviridae là những phân nhánh của Nidovirale lưu hành ở các côn trùng. Mô hình của hai virus SARS và MERS-CoV cho thấy coronavirus lưu hành ổn định trong quần thể các vật chủ tự nhiên. Nhưng khi chúng biến đổi và lây lan sang vật chủ mới, chúng sẽ lây lan theo cấp số nhân. Các coronavirus lưu hành ở người gây khoảng 20% số ca nhiễm trùng hô hấp hàng năm. Khác biệt so với các rhinovirus thường gây cảm lạnh về mùa thu và mùa xuân, hầu hết các trường hợp bệnh coronavirus xảy ra vào mùa đông, chỉ một số ít vào mùa xuân và mùa thu, và hầu như không có trường hợp bệnh xảy ra vào mùa hè. Điều này gợi ý mối tương quan giữa thay đổi thời tiết và sự lây truyền của coronavirus. Cơ chế nhân lên trong vật chủ. Khi xâm nhập vào vật chủ, protein S gắn vào thụ thể của nó trên bề mặt màng tế bào niêm mạc đường hô hấp của vật chủ. Đa số các coronavirus sử dụng peptidase làm thụ thể tế bào của chúng. SARS-CoV và HCONL63 sử dụng men chuyển angiotensin 2 ACE2 làm thụ thể của chúng, còn MERS-CoV dùng peptidase 4 DPP4 để làm thụ thể xâm nhập vào tế bào người. Sự thay đổi di chuyển virus làm thay đổi khả năng gắn kết thụ cảm thể và thay đổi vật chủ của chúng. Bước tiếp theo sau khi xâm nhập tế bào vật chủ là dịch mã gen sao chép từ RNA gen của virion. Đầu tiên chúng tổng hợp ra sợi an thông tín để tổng hợp ra các protein cấu trúc và phi cấu trúc để đảm bảo các hoạt động tiếp của virus. Tiếp đó chúng tạo ra một sợi an âm đóng vai trò khuôn mẫu để tổng hợp tiếp cái sợi an dương con. Sau quá trình sao chép và tổng hợp RNA thế hệ con, các protein cấu trúc virus S, E và M được chuyển vào lưới nội bào IA và di chuyển vào khoang trung gian reticulum Golgi (IAGIC). Ở đó, bộ gen của virus được bao bọc bởi protein N thành các nucleocapsid. Protein M phối hợp với protein E tích hợp vào màng của IAGIC thành lớp vỏ virus gắn bọc lấy nucleocapsid tạo ra các hạt giống virus VLP. Sau đó protein S gắn vào lớp màng của VLP thành các hạt virion trưởng thành.
Sau khi lắp ráp, virion được vận chuyển đến bề mặt tế bào trong các túi và được giải phóng bởi exocytosis. Trong một số trường hợp, protein S không được gắn vào màng virion đưa đến bề mặt tế bào nên không trình diện kháng nguyên để tạo miễn dịch. Điều này dẫn đến sự hình thành của các tế bào đa nhân khổng lồ, cho phép virus lây lan và tồn tại trong cơ thể bị nhiễm bệnh mà không bị hệ miễn dịch phát hiện hoặc bị vô hiệu hóa bởi các kháng thể đặc hiệu. Các bệnh lý do virus coronavirus. Có 4 chủng coronavirus lưu hành ở người gây bệnh cảm lạnh. 2 chủng SCOV229E và HCO-NL63 là alpha coronaviruses, trong khi 2 chủng HCO-VOC43 và HCO-VSQ1 thuộc nhóm beta coronaviruses. Những virus này là đặc hữu trong quần thể người, gây ra khoảng 20% số ca nhiễm trùng đường hô hấp hàng năm. Sau khi xâm nhập đường hô hấp qua mũi và ủ bệnh khoảng 3 ngày, bệnh nhân thường có các triệu chứng cảm lạnh như nghẹt mũi, hắt hơi, sổ mũi và đôi khi ho và phát tán virus ra môi trường từ dịch tiết đường hô hấp. Bệnh sẽ tự hết sau vài ngày, nhưng ở nhóm bệnh nhân là ở trẻ sơ sinh, người già và ở những người mắc bệnh tiềm ẩn, có thể có biểu hiện nặng hơn như viêm đường hô hấp dưới hoặc bội nhiễm vi khuẩn. SARS-CoV thuộc nhóm 2B beta coronavirus gây ra vụ dịch hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS xảy ra vào năm 2002. Năm 2003 làm nhiễm khoảng 8.098 bệnh nhân với 774 trường hợp tử vong, tỷ lệ tử vong là 9% và gây thiệt hại 59 tỷ đô la Mỹ. Tỷ lệ tử vong lên tới 50% ở những người trên 60 tuổi. Nghi vấn ban đầu chúng xuất phát từ cầy hương. Tuy nhiên, hiện nay người ta chấp nhận rằng SARS-CoV có nguồn gốc từ loài dơi vì một số lượng lớn dơi móng ngựa Trung Quốc có bằng chứng huyết thanh cho nhiễm trùng cốp từ trước hoặc phân lập được hai loại cốp có cấu trúc di truyền gần gũi với SARS hơn bất kỳ loại virus nào khác được xác định cho đến nay, và dùng chung thụ thể ACE2 như SARS. Việc lây truyền SARS giữa người với người ở mức độ hạn chế. Lây lan chủ yếu trong các thành viên của gia đình hoặc cơ sở y tế và kiểm soát tương đối hiệu quả thông qua kiểm dịch. Các trường hợp lây lan qua tiếp xúc thông thường ngoài xã hội hoặc qua sử dụng chung dịch vụ công cộng như phương tiện giao thông, khách sạn, nhà hàng hầu như ít xảy ra. SARS-CoV chủ yếu lây nhiễm các tế bào biểu mô trong phổi. Virus có khả năng xâm nhập vào các đại thực bào và tế bào đuôi gai nhưng chỉ dẫn đến nhiễm trùng tự giới hạn. Nhưng người ta cho rằng quá trình này giải phóng nhiều cytokine và chimokin có thể gây các tổn thương phổi. Các mô hình động vật gặm nhấm bị nhiễm các chủng SARS-CoV cũng có các đặc điểm lâm sàng tương tự như bệnh ở người đi kèm sự tăng các cytokine tiền viêm và giảm phản ứng tế bào T. Năm 2012 xuất hiện MERS-CoV là một loại cốp mới ở Trung Đông và lây lan sang các khu vực khác gây hội chứng hô hấp Trung Đông, viêm phổi và suy thận. Tính đến ngày 27 tháng 8 năm 2014, đã có tổng cộng 855 trường hợp mắc MERS-CoV, với 333 trường hợp tử vong, tỷ lệ tử vong khoảng 40%. MERS-CoV là một nhóm 2C beta coronavirus có liên quan đến hai loại coronavirus ở dơi đã được xác định trước đó là SKU4 và SKU5. Tuy nhiên con người hiếm khi tiếp xúc với dơi và lạc đà là vật chủ trung gian. Các nghiên cứu huyết thanh học đã xác định được kháng thể MERS-CoV trên lạc đà ở Trung Đông, và các dòng tế bào của lạc đà cho phép sao chép MERS-CoV. Các nghiên cứu gần đây xác định MERS-CoV gần như giống hệt nhau ở cả lạc đà và người bị nhiễm ở Arabia Saudi. Ngày 31 tháng 12 năm 2019 tại Vũ Hán, Hồ Bắc, Trung Quốc xuất hiện vụ dịch viêm phổi Vũ Hán do coronavirus mới nCoV từ ổ khởi phát ở chợ hải sản Hoa Nan. Bệnh ủ bệnh từ 7 đến 14 ngày, chủ yếu gây tình trạng viêm phổi. Tới nay, 25 tháng 1 năm 2019, đã có 1.300 người mắc và 41 ca tử vong, tỷ lệ tử vong 3%. Chẩn đoán, điều trị và dự phòng. Trong hầu hết các trường hợp cảm lạnh thông thường do coronavirus, bệnh sẽ tự khỏi nên chẩn đoán virus là không cần thiết. Tuy nhiên, trong các nghiên cứu dịch tễ học và thú y nó có thể vẫn cần chẩn đoán virus. Ngoài ra chẩn đoán cũng rất quan trọng khi có dịch cốp nghiêm trọng như MERS-CoV, SARS và nCoV. Việc xác định các trường hợp sẽ hướng dẫn các biện pháp y tế công cộng để kiểm soát dịch bệnh. PCR phiên mã ngược RT-PCR được sử dụng để phát hiện nhanh virus trong các mẫu lâm sàng. Các xét nghiệm huyết thanh học sẽ giúp chẩn đoán hồi cứu phục vụ các nghiên cứu dịch tễ học. Trong kỹ thuật RT-PCR để chẩn đoán coronavirus, các vùng khuếch đại trong chuỗi mã hóa RNA polymerase phụ thuộc RNA của virus và vùng gen mã hóa protein N đang được sử dụng để chẩn đoán coronavirus. Cho đến nay, không có phương pháp điều trị chống virus nào đặc hiệu nào với coronavirus ở người, vì vậy các phương pháp điều trị chỉ mang tính hỗ trợ. Nghiên cứu in vitro cho thấy interferon, IFN có hiệu quả một phần chống lại coronavirus. IFN kết hợp với ribavirin có thể có hoạt tính chống coronavirus cao hơn IFN đơn thuần. Tuy nhiên, hiệu quả trên lâm sàng còn chưa được khẳng định. Các biện pháp hỗ trợ bao gồm hỗ trợ hô hấp như thở oxy, thở máy, ECMO giúp giữ bệnh nhân sống sót cho đến khi bệnh tự hồi phục. Huyết thanh có kháng thể trung hòa SARS-CoV đã được sản xuất và có thể sử dụng hữu ích nhất để bảo vệ nhân viên y tế. Các mô hình cytokine ở bệnh nhân bị bệnh coronavirus nặng và biện pháp lọc, hấp thụ cytokine để điều trị bệnh nhân cũng đang được nghiên cứu.
Dự phòng lây chuyển coronavirus bằng các biện pháp dự phòng chuẩn như dùng khẩu trang khi tiếp xúc gần, rửa tay, giám sát các đối tượng trở về từ vùng dịch tễ và cách ly bệnh nhân. Các vaccine phòng coronavirus chỉ mới phát triển được trong thú y với những bệnh như IBV, TGEV, PEDV và K9 và cũng chưa thực sự hiệu quả. Vaccine kết hợp giữa virus dại hoặc Camelpox và MERS-CoV đang được phát triển để tiêm chủng cho lạc đà nhằm hạn chế nguy cơ dịch bệnh MERS ở Trung Đông. Các vaccine phòng bệnh SARS, MERS-CoV ở người đang được nghiên cứu phát triển. Giáo sư hàng đầu tiết lộ 3 thứ khiến virus corona sợ hãi. Một giáo sư về bệnh học tại Đại học Hong Kong tiết lộ ông biết khi nào virus sẽ tự diệt. Với số bệnh nhân tử vong ngày càng nhiều, nỗi lo sợ trên thế giới tăng cao khi virus corona mới tiếp tục là chủ đề thu hút sự chú ý toàn cầu. Giáo sư Nicole cho biết, ông không coi SARS hay MERS một virus mới Trung Đông lây lan năm 2012, giống như ổ dịch năm nay. So với SARS và MERS, chúng ta đang nói về một loại virus corona có tỷ lệ tử vong thấp hơn 8 đến 10 lần so với SARS và MERS, ông nói. Vì vậy, so sánh đúng thì không phải là với SARS hay MERS mà là với cảm lạnh. Về cơ bản nó là một dạng cảm lạnh nghiêm trọng. Ông giải thích thêm, tương tự cảm thông thường, môi trường xung quanh ổ dịch đóng một vai trò quan trọng trong việc xác định tốc độ sinh tồn và lây lan của virus. Do mùa thay đổi nên ông hy vọng sự lây lan của virus mới sẽ được kiềm chế trong vài tháng tới. Tôi nghĩ nó sẽ tự diệt trong khoảng 6 tháng nữa, vị giáo sư nhận định. Môi trường là một yếu tố quan trọng, môi trường vào khoảng tháng 5 sẽ không thuận lợi cho sự phát triển của virus, ông nói. Bằng chứng là hãy xem cảm lạnh thông thường luôn luôn vào mùa đông. Vì vậy, môi trường tự nhiên ở châu Á sẽ không thuận lợi cho virus vào khoảng tháng 5 inh. EQED cho biết, hãng tin này đã liên lạc với giáo sư Nicole để phỏng vấn và đang chờ thông tin từ ông. Tại Đại học Hong Kong, giáo sư Nicole dành 25 năm qua để nghiên cứu về virus corona và ông là một thành viên chủ chốt của nhóm chuyên về SARS. Cụ thể, các tác giả cho hay bệnh viện là một trong những nơi cần được quan tâm nhiều nhất trong cuộc chiến chống COVID-19, bởi đây là môi trường phức tạp, mầm bệnh dễ xâm nhập. Thông qua kết quả phân tích mẫu không khí bằng kỹ thuật phản ứng tổng hợp chuỗi polymerase, sao chép ngược, các chuyên gia kết luận những khu vực có nguy cơ cao mà SARS-CoV-2, virus gây ra đại dịch COVID-19, dễ xâm nhập là phòng cách ly, phòng chăm sóc đặc biệt, khu vực khám bệnh truyền nhiễm, bệnh hô hấp, khoa cấp cứu, phòng khám nhi, khu vực khai báo, sàng lọc bệnh nhân và khoa chẩn đoán hình ảnh. Nhóm nghiên cứu cho biết không giống như các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp khác, nguy cơ lây lan SARS-CoV-2 từ các bệnh nhân thể nhẹ hay nặng là gần như nhau. Điều này khiến nhiều mầm bệnh xâm nhập vào cộng đồng mà khó bị phát hiện. Trong khi đó, một nghiên cứu mới vừa được công bố trên tập Science Plus One của các chuyên gia thuộc Đại học California, Mỹ cho hay khả năng lây nhiễm của SARS-CoV-2 thông qua các bề mặt tại bệnh viện là rất thấp. Thông qua việc phân tích, giải trình tự RNA, một hợp chất có nhiều vai trò sinh học quan trọng với gen của SARS-CoV-2 trong các mẫu vật thu thập được từ các bề mặt ở một số bệnh viện tại Mỹ, nhóm nghiên cứu phát hiện khoảng 2% mẫu có kết quả dương tính, tức có khả năng lây bệnh với virus, bất chấp số lượng bệnh nhân tăng cao. Ngoài ra, nhóm nghiên cứu cũng phát hiện một số mẫu xét nghiệm dù mang kết quả âm tính nhưng vẫn tìm thấy được SARS-CoV-2 trong đó. Tuy nhiên, với những virus này, dù có trình tự gen gần như nguyên vẹn nhưng chúng không còn khả năng lây nhiễm. Phát hiện này cũng ủng hộ giả thuyết khả năng lây lan thông qua các bề mặt có thể không phải là con đường truyền nhiễm chính yếu của COVID-19. Dù vậy, các tác giả vẫn khuyến cáo mọi người cần tuân thủ nghiêm túc những quy định phòng dịch như mang khẩu trang, hạn chế đưa tay lên mắt, mũi, miệng và rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn ngay khi vừa tiếp xúc với khu vực, bề mặt có nguy cơ chứa virus. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.